Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Phòng làm nhiệm vụ. Tôi đang chăm chú theo dõi camera giám sát. Đột nhiên, một người phụ nữ với mái tóc rối bù nằm trước cửa sổ. Mặt hoảng sợ hướng tôi giúp đỡ. Đại ca ông Can, cứu tôi, cứu em trai tôi. Tôi vội vã ra khỏi phòng làm nhiệm vụ, hỏi xem chuyện gì đã xảy ra. Em trai cô đâu? Vâng. Trong căn hộ 707 em trai tôi. Hắn đã bị rớt. Người phụ nữ vừa nói vừa giấu mặt khóc lóc. Khẩn cấp. Tôi không hỏi tiếp. Nhưng hôm nay đồng nghiệp làm ca đêm đều ra ông Can. Không có cách nào. Tôi đành phải để viên ông Can mới Tiểu Diệp trông chừng phụ nữ. Sau đó một mình đến căn hộ đó kiểm tra tình hình. Trên đường đi qua, tôi nhận được điện thoại từ sư phụ. Hóa ra là Tiểu Diệp, không yên tâm, tôi tự đi một mình. Thế là gọi cho sư phụ ở nhà nghỉ ngơi. Nói với anh ta tình hình hiện tại. Sư phụ nói với tôi, sau khi đến nơi đừng làm gì cả. Chờ anh ta đến rồi cùng nhau lên lầu. Tôi đã đồng ý. Xuống dưới căn hộ. Ở đây rất yên tĩnh. Có thể nói, nếu có một vụ giết người ở đây, không nên im lặng như vậy. Trừ khi người phụ nữ đó chỉ nói với chúng tôi chuyện đó. Sau khi cô ấy tìm thấy thi thể của em trai mình, lần đầu tiên đến đồn ông Can. Nhưng tại sao cô ta không gọi ông Can? Và nhìn cô ta kìa, không giống như một người phát hiện. Nó giống một kẻ chạy trốn. Nói cách khác, người phụ nữ đó giống như chạy trốn khỏi tay kẻ giết người hơn. Báo ông Can. Vào tòa nhà chung cư, trong đại sảnh tầng 1 chỉ có một quầy lễ tân canh gác. Bởi vì chậm trễ không đợi được sư phụ, bước vào sảnh một mình. Tôi định hỏi tình hình ở phía trước. Quầy lễ tân là một cô bé. Nhìn tôi mặc đồng phục ông Can, lập tức ngồi dậy khỏi ghế. Tôi bảo cô ấy bình tĩnh lại, chỉ là một vài câu hỏi thôi. Tôi hỏi, căn hộ này ngoại trừ cổng, có lối ra nào khác không? Câu trả lời của cô ấy là, căn hộ có 2 lối ra. Một là cổng tiền sảnh, một là cửa sau. Nhưng phải đi qua 2 lối ra này, tất cả đều phải đi qua sảnh tiếp tân. Tôi gật đầu. Hỏi đi. Vậy bạn vừa rồi, bạn có thấy một mái tóc rối tung không? Người phụ nữ xấu xa rời khỏi đây. Quầy lễ tân cau mày, rồi lắc đầu nói không. Tôi tự nhiên là không tin cô ta. Thế là bảo cô ta gọi camera giám sát ra. Nhưng điều kỳ lạ là, trong camera giám sát chính xác như cô ta nói, không có người phụ nữ nào có mái tóc rối bù cả. Ra khỏi đây. Có thể là người phụ nữ đó đang báo ông Can giả. Tôi lại hỏi quầy lễ tân, phòng 707 bây giờ có ai ở không? Quầy lễ tân kiểm tra trên máy tính, sau đó nói với tôi số 707 bây giờ không kìm được. Nhận được câu trả lời khẳng định, tôi lên lầu kiểm tra một chút. Sau khi nhìn thấy 707 thực sự là một căn phòng trống rỗng, tôi hơi tức giận. Quay lại tầng dưới, tôi sẽ gọi cho ông nội, hỏi xem người phụ nữ đó có nói dối không. Người phụ nữ đó nghe thấy tôi, nhưng lại khóc lóc, tuyên bố không nói dối. Cô ta tận mắt nhìn thấy em trai mình chết dưới lưỡi dao. Em trai cô ấy đã chiến đấu để bảo vệ cô ấy mới có thể sống sót rời khỏi cung điện. Nghe xong rồi, tôi nhìn quanh căn hộ yên tĩnh này. Hoàn toàn không giống như đã từng xảy ra ác tính như vậy. Bóng tối. Lúc này điện thoại của sư phụ gọi vào. Tôi đã đoán được rồi. Nếu người phụ nữ đó là một kẻ tâm thần, hoặc là đang đùa chúng ta. Cho nên tôi nói Tiểu Diệp coi chừng nữ nhân kia sau. Tôi cúp máy. Sau khi kết nối điện thoại của sư phụ, tôi đang cố gắng thông báo cho anh ấy về tình hình hiện tại. Nhưng chỉ sau khi nghe tiếng kêu bên kia điện thoại, tôi cúp máy. Tôi có chút nghi ngờ. Gọi lại điện thoại, thời gian nhưng lại bị nhắc số của đối phương không có ở khu vực dịch vụ.
ra khỏi căn hộ. Theo lý thuyết, thời gian dài như vậy có nên đến sớm không? Nhưng tôi nhìn xung quanh nhưng không thấy bóng dáng của anh ta. Gọi lại điện thoại. Lần này gợi ý là điện thoại của bên kia đã tắt máy. Tôi đợi ở cổng căn hộ khoảng 10 phút. Gọi điện thoại của sư phụ hết lần này đến lần khác. Nhưng bên kia điện thoại, nhưng luôn nhắc nhở điện thoại đã tắt máy. Tôi mơ hồ cảm thấy có gì đó không ổn. Quay lại đồn ông Can, trong khi gọi điện thoại cho sư mẫu. Sư mẫu nói cho tôi biết, cách đây không lâu, sư phụ nhận được điện thoại của Tiểu Diệp xong liền ra cửa. Nói là có vụ án, phải đến căn hộ. Sau đó không cho cô ta biết hành trình nữa. Bây giờ cô ấy cũng không gọi được điện thoại của sư phụ. Sau khi cúp điện thoại, Tiểu Diệp gọi tới. Cô ấy nói người phụ nữ đó đột nhiên tự hại mình. Bây giờ đã được đưa đến bệnh viện. Lúc này trong lòng tôi là một mớ hỗn độn. Hoàn toàn không muốn quan tâm đến người phụ nữ đó. Quay lại đồn ông Can, các đồng nghiệp ra khỏi ông Can về cơ bản đều đã về rồi. Tôi không liên lạc được với sư phụ. Nói với họ, sư phụ tôi, mọi người trong cục đều biết. Đi đâu cũng được, sẽ nói với ai đó về hành trình của mình. Bởi vì anh ấy sợ một ngày nào đó bị cướp. Có lẽ nó sẽ biến mất không rõ ràng. Và bây giờ anh ta thực sự biến mất. Và không nói cho ai biết anh ta sẽ đi đâu. Theo cuộc gọi cuối cùng của tôi với sư phụ, các đồng nghiệp khác trong cục đều đồng ý. Sư phụ chắc là đang trên đường đến căn hộ. Chuyện gì đã xảy ra? Mọi người trong phòng khách bắt đầu bận rộn. Một số người điều chỉnh giám sát. Có người kiểm tra vị trí điện thoại của sư phụ. Một số người tìm kiếm trên đường phố. Tốc độ như vậy, tôi tưởng sẽ sớm tìm ra tung tích của sư phụ. Nhưng cái này tìm cũng là 10 năm. Sư phụ mất tích 10 năm sau, tôi đã từ một người vừa ra ông Can rồi, cảnh sát nhỏ của trường 1 năm, trở thành lính trong đồn ông Can, điều khoản. Bất kể chuyện gì đã xảy ra trong thập kỷ này, tôi chưa bao giờ từ bỏ việc tìm kiếm dấu vết của sư phụ. Cho dù mọi người đều nói hắn, cho dù mọi người đều quên hắn, tôi cũng không bỏ cuộc. Mỗi đêm, tôi sẽ xem đi xem lại một đoạn camera giám sát. Đó là 10 năm trước, sư phụ tự vào căn hộ, giám sát đoạn đường gần nhất. Nói theo lời của sư mẫu, đêm đó sư phụ đúng là xuất phát từ nhà đến căn hộ. Cô ấy là chứng kiến sư phụ đi ra cửa. Trong điện thoại năm đó, sư phụ cũng chính miệng nói với tôi rằng đang từ nhà đến. Nhưng trong camera giám sát trước mắt, bất kể tôi tìm kiếm thế nào, không nhìn thấy bóng dáng của sư phụ. Đường phố, thang máy, thậm chí là camera trước cửa nhà anh ta, không thấy bóng dáng anh ta đi ra ngoài. Nó giống như anh ta vừa biến mất, không để lại dấu vết. Tối nay, tôi làm ca đêm ở phòng trực như mọi khi. Lúc này đệ tử La Hạo gọi điện thoại cho tôi. Sư phụ, khi tôi đang tuần tra, nhìn thấy cái đó từ viện dưỡng lão vào núi, thoát khỏi bệnh tâm thần. Hắn đang ở trên nóc một tòa nhà bỏ hoang. Hình như sắp nhảy xuống rồi. Tôi hỏi anh ấy bây giờ có phải là một mình không? Hắn nói có. Nghe được câu trả lời khẳng định cho tôi vội bảo anh ta đừng làm gì cả. Mọi thứ đợi tôi đi qua nói sau. Sau đó La Hạo gửi cho tôi một cái định vị. Khi tôi nhìn thấy vị trí đó, tôi sửng sốt. Đây không phải là căn hộ 10 năm trước sao? Vị trí. Một thời gian, không biết vì sao lại có linh cảm không tốt trong lòng. Chỉ còn lại một nữ ông Can. Tôi bảo cô ta nhận việc và thông báo cho các đồng chí gần đó sau khi đến căn hộ. Lập tức lái xe đến vị trí đó. Trên đường đi tôi gọi lại cho La Hạo, nhắc nhở anh ta đừng hành động thiếu suy nghĩ. Đợi tôi dưới lầu. Nhưng ngay cả như vậy, khi tôi đến vị trí đó, nhưng vẫn không thấy bóng dáng hắn. Tôi hơi tức giận, vội vã vào căn hộ, sau đó chạy xuống cầu thang lên tầng trên cùng. Trên tầng thượng, tôi thấy một người mặc đồng phục bệnh viện dưỡng lão vào núi.
Người phụ nữ với mái tóc rối bù ngồi trên mặt đất, nhưng vẫn không thấy bóng dáng của La Hạo. Tôi nắm lấy người phụ nữ trên mặt đất. Khi nhìn thấy khuôn mặt của cô ấy, vô số ký ức tràn ngập trong đầu tôi. Đúng rồi, người phụ nữ này chính là cái đêm sư phụ tôi biến mất, người phụ nữ đến báo án. Có thể nói, nếu không phải người phụ nữ này báo ông can giả, sư phụ cũng sẽ không ra ngoài vào nửa đêm, cuối cùng cũng sẽ không biến mất. Nhìn đôi mắt mơ hồ của cô ấy, linh cảm xấu đó càng ngày càng mạnh. Tôi đặt tay cô ấy lại gần tôi, sau đó gọi cho bạn. Xin chào, người dùng bạn gọi tạm thời không thể kết nối được. Vui lòng gọi lại sau. Khi nghe thấy lời nhắc bằng giọng nói này, toàn bộ con người tôi đều ngu ngốc. Chuyện này giống như cái đêm sư phụ tôi biến mất. Chính xác. Tôi không hiểu, cũng không hiểu tại sao lại như vậy. Khi tôi nghi ngờ, đột nhiên cảm thấy trong tay có một trận động. Quay đầu lại nhìn, người phụ nữ đó tháo còng tay ra và đặt đầu kia của còng tay vào một cái trên ống nước. Trong khoảng thời gian tôi lấy chìa khóa ra và mở còng tay, đã chạy đến rìa tòa nhà, rồi quay lại, trong miệng nói gì với tôi. Tôi từ từ tiến lại gần cô ta, để cô ấy bình tĩnh, đừng làm gì ngu ngốc. Nhưng cô ấy không nghe. Bước chân từng chút di chuyển về phía sau. Ngay lúc cô ấy ngã xuống, tôi nghiêng người về phía trước, nắm chặt cánh nhà. Nhưng cô ta bắt đầu vặn vẹo ngẫu nhiên, cố gắng cởi hết quần áo. Không, cô sẽ chết. Hãy nghĩ về gia đình cô, bạn của cô, giáo viên của cô, bạn học của cô. Tôi muốn thuyết phục, nhưng nghe được những lời này lại là tăng tốc hành động. Quần áo bắt đầu nới lỏng nhanh hơn. Và ngay trước khi cô ta rơi xuống cầu thang, miệng vẫn không ngừng nói. Quy tắc không còn nữa. Quy tắc không còn nữa. Tôi không hiểu cô ta muốn nói gì. Và khi tôi chuẩn bị xuống dưới để kiểm tra tình hình, đột nhiên, một lưỡi dao sắc bén xuyên qua trái tim tôi từ phía sau. Tôi xoay người lại, nhưng trước khi tôi có thể nhìn rõ kẻ giết người, mất ý thức. Thời gian còn lại, trong cơn hoảng loạn, tôi nghe thấy một giọng nói cũ. Nó cứ lởn vởn bên tai tôi. Phòng 707. Nó có mọi thứ anh muốn biết. Không biết đã bao lâu, tôi bị đánh thức bởi một giọng nói. Chú ông Can. Chú ông Can. Dậy đi. Mở mắt ra chỉ thấy một người khoảng 20 tuổi. Hướng tới lòng tốt. Cô gái đang nhẹ nhàng gọi tôi. Thật đấy, không phải tôi chốt rồi sao? Tôi nhìn xuống ngực bị lưỡi dao sắc đâm thủng. Tìm thấy ngoài quần áo bị rách, vết thương và vết máu trên đó đều biến mất. Đây là đâu? Tôi hỏi. Cô gái tóc đỏ lắc đầu. Chú ông Can, chúng tôi cũng giống như anh. Chúng tôi cũng không biết đây là đâu. Nhưng hình như chúng ta bị kẹt ở đây. Nhìn xung quanh, ngoại trừ cô gái tóc đỏ, ngoài ra còn có một người đàn ông mặc vest với khuôn mặt bẩn thỉu, một học sinh trung học mặc đồng phục, và một người phụ nữ béo phi. Người phụ nữ đó thấy tôi thức dậy, ngay lập tức đến gần và kéo tôi lên khỏi mặt đất. Không đợi tôi nói, hắn liền chửi thề nói. Cảnh sát các anh bị sao vậy? Giữ người ở đây, sau đó tự ngủ ở đây. Tôi nhanh chóng giải thích. Bà già là như thế này. Bây giờ tôi cũng không rõ chính xác chuyện gì đã xảy ra.
Mày... Không đợi tôi nói xong, hắn lập tức ngắt lời, hắn không rõ chuyện gì đã xảy ra. Các bạn mặc đồng phục đều như vậy. Các chuyện thì nói không rõ ràng, không biết. Tôi không biết làm thế nào để ăn. Trời tối quá rồi. Vốn là tối nay trung tâm mua sắm dọn sạch kho khuyến mãi. Đầy đủ 300 có thể giảm 50. Lúc này chắc là đồ đã bị cướp xong rồi. Đồ dọn sạch kho của gì đều không tươi. Hơn nữa đây đều là thói quen tiêu dùng, vẫn là mua ít đi. Mày biết gì? Nghĩ tôi vất vả tiết kiệm tiền là vì cái gì? Không phải để mua xe cho con trai tôi. Có biết những chiếc xe hiện nay đắt như thế nào không? Bà ơi, nếu bà muốn mua xe, có thể lên hạt dưa xem nhé. Giống như tôi trước đây để đi chơi thuận tiện hơn. Cho nên tôi mua một cái trên xe cũ hạt dưa. 200 triệu mẫu Tesla Model 3. Không ngờ chỉ có giá 99.000. Rẻ hơn xe mới hơn 130.000 đồng, nhưng nó vẫn như mới. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh. Mua hạt dưa là hợp lý. Hạt dưa mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Còn có thể thử mở trước 3 ngày nữa, yên tâm mua là được. Bây giờ đi hạt dưa tìm kiếm xe nhé. Bạn cũng có thể mua Tesla với giá 99.000 đô la Mỹ. Thật sự có rẻ như vậy sao? Chờ tôi ra ngoài, tôi cũng mua cho con trai một cái trên hạt dưa. Nhưng nói thích đi ra ngoài, tôi muốn hỏi làm thế nào để ra ngoài. Bà già bắt đầu la hét. Tôi không có thời gian để nói chuyện với bà ta, mà là ở đây quay đầu nhìn xung quanh. Nơi này tôi rất quen thuộc. Có thể nói cả đời này tôi sẽ không quên. Đúng rồi, đây là tiền sảnh tầng 1 của căn hộ. Nhưng hãy nhìn vào đây. Trông giống như không lâu sau khi căn hộ bị bỏ hoang. Này, anh có đang nghe tôi nói không? Bà già một lần nữa cướp đi quyền kiểm soát cơ thể tôi. Ném tôi vào tường như điên. Tôi hất tay bà ta ra. Đang muốn đóng vai cảnh báo. Nhưng vẫn chưa đợi tôi mở miệng, cửa Tây Trang đứng bên cạnh đột nhiên một cước. Trực tiếp làm cho dì trên mặt đất. Sau đó chửi. Vãi chưởng. Cảnh sát nói không rõ. Vẫn còn đó. Lại phát ra âm thanh thử xem. Đánh người. Con gọi. Gọi nè, gọi nè. Trong đại sảnh cuối cùng cũng được một lát yên tĩnh. Tôi chậm rãi đi tới trước cổng. Tin thấy tay nắm cửa, bị khóa bằng khóa chữ U. Nhưng đây là cửa kính. Trên đó còn có rất nhiều vết nứt. Cho dù bị khóa cũng dễ dàng phá vỡ. Nghĩ rằng tôi nhấc chân lên cửa kính để lấy. Với một chân mạnh xuống, cửa kính chỉ hơi lắc lư. Mấy cái nữa vẫn vậy. Cửa kính trông giống như một viên đạn có thể phá vỡ. Dường như có một lực lượng vô tình che chở. Vô dụng. Người đàn ông mặc VC phía sau nói với tôi. Tôi đã thử hết rồi. Thang máy không có điện. Cửa trước, cửa sau và cầu thang đều bị khóa. Đập cũng không đập được. Làm sao có thể như vậy? Tôi đưa tay sờ vào túi quần, phát hiện điện thoại đã biến mất. Nên hỏi anh ta, có ai có điện thoại di động không? Không ai trả lời. Có vẻ như người đã nhốt chúng ta ở đây. Đã tịch thu tất cả thiết bị liên lạc của chúng tôi. Nhưng may mà súng của tôi vẫn còn. Chú ông Can, phải có cách nào đó anh đưa chúng tôi ra khỏi đây. Đúng không? Cô gái tóc đỏ đột nhiên hôn. Mọi người nhìn về phía tôi. Nhưng bây giờ đối mặt với tình huống như vậy, tôi cũng không biết phải làm gì. Tôi chỉ có thể cố gắng nhớ lại, cố gắng trong ký ức, tìm người đã đâm thủng trái tim tôi. Và âm thanh tôi nghe thấy sau khi hôn mê. Phòng 707. Nó có mọi thứ anh muốn biết. 707 lại là 707. Bên trong có cái gì? Tôi thở dài. Nhớ lại những điều này rõ ràng là vô ích. Bây giờ tiền thoái lưỡng nan, chưa kể đến 707. Nhưng hãy nghĩ về nó. Người đã nhốt chúng tôi ở đây. Không thể chỉ đơn giản là nhốt chúng tôi ở đây. Không để lại chút thông tin nào. Đang nghĩ đến học sinh trung học đứng cạnh thang máy.
Đột nhiên chỉ vào tường nói. Nhìn kìa, không có chữ trên tờ giấy này. Bây giờ có chữ rồi. Thang máy hình như cũng có điện rồi. Tôi ghé qua, chỉ thấy nửa kia dán bên cạnh cửa thang máy. Trên giấy viết: vui lòng tuân thủ các quy tắc sau trong căn hộ. Quy tắc trước bình minh: không thể rời khỏi căn hộ. Quy tắc 2: xin đừng đến lúc 11 giờ tối. Đến 6 giờ sáng hôm sau. Ở trong căn hộ tầng 1. Quy tắc 3: thang máy căn hộ mỗi lần chỉ được đi một người. Nếu đi trên 2 người, trước khi rời khỏi thang máy, xác nhận bạn đồng hành của bạn vẫn không phải là người. Quy tắc 4: mỗi lần sử dụng xong thang máy, đèn bên trong sẽ được thay thế. Nếu đèn bên trong là màu xanh, chỉ có thể đến các tầng số ít. Nếu đèn bên trong là màu đỏ, chỉ có thể đi đến tầng số đôi. Chú ý khi cửa thang máy mở, phải có một người vào hoặc rời đi. Quy tắc 5: thang máy căn hộ từ 11 giờ tối đến 3 giờ sáng ngày hôm sau. Chỉ có thể đưa người lên lầu, không thể đưa người xuống lầu. Nếu có người bên trong thang máy sau khi đi xuống trong khoảng thời gian này, đừng. Các quy tắc dừng lại ở đây. Ghi chú trên tường bị người ta xé đi. Xem các quy tắc này, tôi không thể không nghĩ tới người phụ nữ điên kia rơi lầu. Những gì đã nói trước đó. Quy tắc không còn nữa. Quy tắc không còn nữa. Các quy tắc của tờ ghi chú đó có liên quan gì đến những gì tôi nhìn thấy trước mắt không? Tại sao hắn lại nói quy tắc không tồn tại? Đừng làm gì. Người phụ nữ đó không biết khi nào đứng lên, lại bắt đầu kêu lên, làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Nhưng lần này, mục tiêu của hắn không phải là tôi. Nó chạy thẳng đến cửa, bắt đầu liên tục kéo khóa chữ U trên cửa. Tôi đang muốn lên đó thuyết phục, nhưng giây tiếp theo, tôi phát hiện ra tôi đã đánh giá thấp sức mạnh của người phụ nữ này. Khóa chữ U bị bẻ gãy một cái một. Mọi người đều sửng sốt. Ha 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 ha. Người ấy cười, sau đó mở cửa ra. Ngay trước khi cô ấy bước ra ngoài, cô gái tóc đỏ đánh thức tôi dậy bỗng nhiên hét lên. Chờ đã, ghi chú nói rồi, không được ra ngoài trước bình minh. Phụ nữ dừng lại một chút, sau đó quay lại và nói, đồ điên. Tôi không có thời gian để chơi với các bạn. Rồi bà ta bước ra khỏi căn hộ. Bà ấy đã không rời đi ngay sau khi ra ngoài. Hắn quay lại, nói với chúng tôi bằng một giọng điệu kỳ lạ. Tôi không bị gì cả. Các người cũng đi ra đi. Nhưng giây tiếp theo, nhìn thấy cảnh này, cô gái tóc đỏ bị dọa đến tận chân. Học sinh trung học bị dọa, không thể đứng vững được, lùi lại vài bước. Tôi là một người theo chủ nghĩa duy vật trung thành, nhưng nhìn thấy cảnh này trước mắt cũng có chút hoảng hốt. Nhưng có thể kết luận, nơi này không còn là thế giới mà tôi biết nữa. Quay đầu nhìn đi, chỉ có người mặc vest kia bình tĩnh nhìn chằm chằm tất cả những thứ này. Sau đó từ từ bước về phía trước, đóng cửa kính lại. Mặc dù bây giờ, tôi vẫn không biết tại sao tôi lại ở đây. Nhưng hiện tại có vẻ phải tuân theo quy tắc trên tờ giấy đó. Chỉ còn sống sót, có hy vọng tìm được câu trả lời tôi muốn. Thế là tôi hỏi, có ai có đồng hồ không? Hoặc một cái gì đó có thể nhìn thấy thời gian. Tôi có.
Học sinh trung học lấy từ túi một chiếc đồng hồ không có dây đeo đồng hồ, đưa cho tôi. Tôi mượn đồng hồ để xem. Bây giờ là 10:43 tối. Còn 17 phút nữa là 11 giờ. Đồng hồ này chuẩn không? Chính xác đến từng giây. Chuông tan học sẽ vang lên ngay lập tức. Học sinh trung học trả lời. Tôi gật đầu. Sau đó nhìn vào các quy tắc trên tường. Suy nghĩ nghiêm túc 2 phút. Để không chốt nữa, tôi yêu cầu họ tuân thủ các quy tắc. Mọi thứ đợi đến khi trời sáng rời khỏi đây. Về hành trình sau đó, kế hoạch của tôi là: đầu tiên, theo quy tắc 2, rời khỏi hành lang tầng 1 này. Không thể rời khỏi căn hộ, vậy thì chỉ có thể lên trên. Cách duy nhất lên lầu là thang máy. Theo quy tắc 3 và 4, thang máy mỗi lần chỉ có thể chở một người lên lầu. Và 2 người không thể đến cùng một tầng. Như vậy, phân phối theo số đơn và số đôi. Chúng tôi làm 2 nhóm, đi đến tầng 2 và tầng 3. Như vậy mới có thể đảm bảo sẽ không có tình huống đơn lẻ. Nói với họ kế hoạch của tôi. Thời gian chỉ còn 10 phút. Tôi quay đầu nhìn người đàn ông mặc vesti, muốn xem anh ấy có ý kiến khác không. Nhưng người đàn ông mặc đồ vesti chỉ vẫy tay, nói: bạn là ông Can. Mọi thứ đều như bạn nói, làm đi. Vì không ai có ý kiến, tôi bắt đầu chỉ định thứ tự lên lầu. Không biết chuyện gì sẽ xảy ra khi lên lầu. Vì vậy, 2 người đầu tiên lên lầu chắc là tôi và người mặc đồ vesti. Nhưng tôi không yên tâm về gã, cho nên quyết định để hắn là người đầu tiên lên lầu. Nhấn nút lên thang máy. Thang máy bắt đầu từ từ đi xuống từ tầng trên cùng. Tôi nhìn đồng hồ, âm thầm ghi lại thời gian thang máy đi xuống cầu thang bộ, thời gian chờ thang máy xuống lầu. Để giảm bớt bầu không khí, tôi để họ nói về ký ức cuối cùng của mình trước khi đến đây. Học sinh trung học nói mình ngủ gật trong lớp tiếng Anh. Tôi thức dậy và thấy mình ở đây. Cô gái tóc đỏ nói, tôi chỉ nhớ mình đã ở trên một chiếc taxi, rồi một chiếc xe tải lớn đâm vào họ. Bộ đồ vesti nói, mình ngủ gật khi làm thêm giờ ở công ty. Mở mắt ra đã đến đây. Có vẻ như vậy. Mọi người đến đây sau khi bất tỉnh. Rồi tôi lại hỏi, về các bạn, có mang theo thứ gì hữu ích không? Ví dụ như đồng hồ của bạn học kia. Cô gái tóc đỏ lấy một chiếc gương ra khỏi túi. Người đàn ông mặc vesti lắc đầu, nói không có gì trên người. Với âm thanh của Đinh, thang máy đến tầng 1. Và thời gian trôi qua đúng 1 phút 23 giây. Trung bình 7 giây để xuống một tầng. Sau khi cửa mở, bên trong là đèn xanh. Vesti đen lên tầng 3. Tiếp theo là tôi. Thời gian chờ thang máy. Tôi hỏi tên 2 người phía sau. Học sinh trung học tên là Tiểu Phương, tóc đỏ cô gái tên là Tiểu San. Cả hai đều là những người trẻ vừa trưởng thành. Có thể thấy, trải nghiệm vừa rồi ít nhiều khiến họ có chút sợ hãi. Tôi vừa an ủi tâm trạng của họ. Hỏi xem ai lên lầu trước. Tiểu Phương lập tức đứng ra nói, phụ nữ ưu tiên. Để chị gái lên trước đi, tôi phụ trách bọc hậu. Nghe thấy vậy, tôi không nhịn được cười. Sau đó trả lại đồng hồ. Hắn bảo hắn chú ý thời gian, đừng hết thời gian. Nhưng thực ra thời gian vẫn còn rất nhiều. Thang máy lên xuống lầu, cộng với thời gian mở và đóng cửa 4 giây. Trong trường hợp không có bất kỳ trường hợp đặc biệt nào. Sau khi mọi người đi lên, thời gian cũng sẽ còn 5 đến 6 phút nữa. Lúc này thang máy vừa đến. Với âm thanh của Đinh, cửa thang máy từ từ mở ra. Tôi đi vào. Tôi muốn nhấn nút đóng cửa để tiết kiệm thời gian. Nhưng lúc này tôi mới phát hiện ra thang máy không có nút mở cửa. Có vẻ như thời gian mở và đóng của thang máy này là cố định, không thể kiểm soát.
Khoảnh khắc cuối cùng trước khi đóng cửa, tôi cảnh báo hai người. Gặp phải chuyện gì cũng đừng làm gì cả. Phải suy nghĩ bình tĩnh. Sau khi đóng cửa, tôi nhấn tầng 2. Lên tầng 2, ngoại trừ một bóng đèn nhỏ trước cửa thang máy. Cả tầng này tối đen như mực. Trên tường cạnh thang máy cũng dán một tờ giấy có viết quy tắc. Nhưng các quy tắc bên trong rất khác nhau. Quy tắc đầu tiên ở trên viết: trên tầng này chỉ có thể tồn tại một người sống. Khoảnh khắc nhìn thấy quy tắc này, tôi cảm thấy mọi thứ không ổn. Nếu theo kế hoạch, sẽ có người đến tầng này nữa. Quay đầu lại nhìn thang máy. Lúc này thang máy vừa vặn đến tầng 3. Tôi muốn nhấn nút lên, muốn thang máy xuống. Nhưng giây tiếp theo, hiển thị tầng của thang máy hóa ra là 4. Tiếp theo là 567. Cuối cùng thang máy dừng lại ở số 9. Không đúng. Tại sao người thứ ba lại đến tầng 9? Có thể là đã xảy ra tình huống đặc biệt. Nhưng không sao. Cho dù đi đến tầng 9, thời gian cũng đủ. Nếu tôi dừng thang máy ngay bây giờ, để mình lên tầng 4, đủ thời gian, người cuối cùng rời khỏi tầng 1 trước 11 giờ. Đến tầng 3. Nhưng khi tôi nhấn nút lên, tôi mới nhận ra mình đã bỏ qua một chuyện. Đó là khi tầng 1 và tầng 2 đều có người nhấn nút lên, thang máy sẽ không dừng ở tầng 2 trước. Nhìn thang máy đi qua tầng 2 xuống tầng 1, tôi hơi hoảng. Qua khe cửa thang máy, tôi hét lên bảo người ở dưới lầu đừng lên tầng 2. Nhưng giây tiếp theo,